món bò cuộn sốt trứng cá chuồng sẽ là mới lạ món thịt bò thường thấy. Thái bò thành từng miếng, đập cho mềm, sau đó chiên với bơ cho dậy mùi. Sắc miếng vừa ăn, sau đó cho vào miếng rong biển. Thêm rau ngò sắc nhuyễn, nước tương mè tỏi và cuối cùng một chút trứng cá chuồng để món ăn thêm màu sắc. Cuộn tất cả lại, đơn giản nhưng chắc chắn sẽ là món gây nghiện, ăn hoài không chán.